Hứa Khải nói, em sẽ cưới anh chứ Tùng Vận. Lời cầu hôn thật dịu dàng của Hứa Khải làm Đàm Tùng Vận rơi nước mắt. Một buổi tối dịu dàng, khi ánh đèn thành phố hắt xuống mặt hồ phản chiếu lung linh như một tấm gương khổng lồ, Hứa Khải đã quỳ xuống bên Đàm Tùng Vận và khẽ nói một câu khiến hàng triệu trái tim người hâm mộ tan chảy, em sẽ cưới anh chứ Tùng Vận. Đó không phải là một cảnh trong phim ngôn tình mà là một khoảnh khắc đời thật, nơi tình yêu đã nở rộ sau nhiều năm họ đồng hành bên nhau trong cả công việc lẫn cuộc sống. Khoảnh khắc ấy không có quá nhiều ồn ào, không có pháo hoa rực rỡ, nhưng lại có một tình yêu chân thành, một trái tim đầy sự thổn thức và một lời hứa cho tương lai dài rộng phía trước. Hứa Khải đã mất nhiều tuần để chuẩn bị cho buổi tối đặc biệt này. Anh muốn mọi thứ thật nhẹ nhàng, riêng tư nhưng đủ tinh tế để khắc ghi trong tim Đàm Tùng Vận suốt đời. Buổi tối hôm đó, họ cùng đi dạo quanh một hồ nước yên bình, nơi từng là địa điểm quay ngoại cảnh cho bộ phim Em đẹp hơn ánh sao mà cả hai từng đóng. Gió nhẹ thổi qua, từng chiếc lá vàng khẽ rơi xuống mặt nước, không khí tĩnh lặng đến mức có thể nghe rõ tiếng bước chân của họ trên lối đi lát đá. Hứa Khải nắm tay Tùng Vận, không nói gì, chỉ khẽ siết tay cô. Đàm Tùng Vận cảm nhận được nhịp tim của anh đang đập nhanh hơn thường lệ, nhưng cô vẫn mỉm cười dịu dàng, nụ cười từng khiến trái tim Hứa Khải loạn nhịp từ lần gặp đầu tiên. Đến giữa cây cầu nhỏ bắc ngang hồ, nơi ánh đèn vàng ấm áp dọi xuống, Hứa Khải bất ngờ dừng lại. Anh xoay người lại, nhìn sâu vào mắt cô, đôi mắt chứa đầy sự dịu dàng và quyết tâm. Tùng Vận, có một điều anh đã giữ trong lòng rất lâu rồi, anh nói bằng một giọng trầm ấm. Anh muốn em biết rằng, em là người khiến anh tin vào định mệnh. Hứa Khải lấy từ túi áo một chiếc hộp nhung nhỏ màu trắng. Bên trong là chiếc nhẫn cầu hôn lấp lánh ánh bạc, đơn giản nhưng tinh tế. Trên đó khắc hai chữ viết tắt tên của họ. Chiếc nhẫn này không phải món đồ xa xỉ từ một thương hiệu đắt tiền, mà là thiết kế riêng, được anh đặt làm từ rất lâu, vào khoảng thời gian cả hai còn đang quay phim chung. Khi ấy, anh từng nói đùa với stylist rằng, nếu một ngày nào đó tôi cầu hôn cô ấy, tôi sẽ dùng chiếc nhẫn này. Giờ đây, lời nói năm xưa đã trở thành sự thật. Anh quỳ một gối xuống, tay cầm chiếc hộp nhung, ánh mắt không rời khỏi cô gái trước mặt. Em sẽ cưới anh chứ Tùng Vận? Hứa Khải khẽ hỏi. Không gian như lặng đi, tất cả chỉ còn tiếng tim đập của hai người, tiếng gió thoảng qua mặt hồ. Đàm Tùng Vận đưa tay che miệng, nước mắt khẽ rơi nơi khóe mắt. Đó không phải là những giọt nước mắt buồn, mà là cảm xúc trào dâng khi một cô gái được người mình yêu tha thiết cầu hôn. Em đồng ý. Cô khẽ bật ra câu trả lời bằng giọng nghẹn ngào. Ngay khoảnh khắc ấy, Hứa Khải nhẹ nhàng đeo chiếc nhẫn vào ngón áp út của cô, rồi đứng dậy ôm chầm lấy cô gái mình yêu. Ánh đèn vàng chiếu xuống, bao phủ cả hai trong một không gian ấm áp như bước ra từ một khung hình phim lãng mạn. Đàm Tùng Vận tựa đầu vào ngực anh, nghe tiếng tim đập mạnh mẽ nhưng êm dịu, cảm nhận hơi ấm quen thuộc. Cô thì thầm, anh ngốc quá, sao làm em khóc thế này? Hứa Khải cười khẽ, xoa đầu cô, anh không muốn em khóc, anh chỉ muốn em hạnh phúc thôi. Họ đứng như thế rất lâu, để gió và thời gian chứng kiến một trong những khoảnh khắc ngọt ngào nhất đời. Điều thú vị là, sau khi hình ảnh cầu hôn được công khai, người hâm mộ đã phát hiện ra rằng Hứa Khải đã gợi ý ngầm về buổi cầu hôn này từ lâu. Trong một buổi livestream cách đó một tháng, anh từng nói với fan, nếu một ngày nào đó tôi cầu hôn ai đó, tôi sẽ chọn một nơi thật bình yên, không ồn ào, chỉ có hai người thôi. Bên cạnh đó, Đàm Tùng Vận cũng từng chia sẻ trong một bài phỏng vấn, nếu có ai đó cầu hôn tôi không cần điều gì hoành tráng. Tôi chỉ mong đó là một người thật lòng, và một khoảnh khắc thật sự thuộc về chúng tôi. Và Hứa Khải chính là người đã tạo ra khoảnh khắc ấy. Một lời cầu hôn giản dị, không pháo hoa, không truyền thông ồn ào, nhưng đủ khiến trái tim cô gái rung động đến suốt đời. Chỉ sau vài giờ, các hashtag liên quan như Hứa Khải cầu hôn Đàm Tùng Vận, chiếc nhẫn tình yêu, chúng tôi sắp cưới rồi, lập tức lọt top tìm kiếm hot. Fan hai bên gần như vỡ òa trong hạnh phúc. Một bình luận được chia sẻ hàng chục nghìn lần, từ phim ra đời thật, cảm ơn hai người vì đã khiến chúng tôi tin rằng tình yêu đẹp thật sự tồn tại. Cộng đồng fan lâu năm của cặp đôi còn gọi ngày cầu hôn này là ngày định mệnh, ngày mà câu chuyện tình ngọt ngào từng khiến họ phát cuồng trên màn ảnh nhỏ nay trở thành sự thật ngoài đời. Rất nhiều nghệ sĩ, bạn diễn thân thiết cũng để lại lời chúc mừng trên mạng xã hội. Bạch Lộc, người từng đóng chung với Hứa Khải, viết vui, cuối cùng cũng chịu rồi à, chúc hai người hạnh phúc nhé. Thành Nghị đùa, anh từng cá với fan là cậu sẽ cầu hôn cô ấy theo kiểu đơn giản, không ngờ lại lãng mạn như thế này. Thậm chí một số đạo diễn từng hợp tác cũng lên tiếng gửi lời chúc. Có thể thấy, tình cảm của họ đã được bạn bè trong giới công nhận và ủng hộ từ lâu. Không phải ngẫu nhiên mà lời cầu hôn này lại gây xúc động đến thế. Trong nhiều năm, cả Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đều là những ngôi sao có lịch trình dày đặc, bị bao vây bởi ánh hào quang, nhưng khi đứng trước nhau, họ không còn là người nổi tiếng, mà là hai trái tim đồng điệu. Sự chân thành, đơn giản của Hứa Khải khiến khoảnh khắc này trở nên ấm áp hơn bất kỳ màn cầu hôn xa hoa nào. Nó không chỉ là một lời hứa, mà là một sự khẳng định tình yêu đã chín mùi, sẵn sàng bước sang một chương mới. Theo nguồn tin thân cận, sau khi cầu hôn thành công,
cả hai đã bàn bạc về một đám cưới nhỏ, ấm cúng và riêng tư, dự kiến tổ chức trong vòng 1 năm tới. Họ không muốn quá phô trương, mà mong mọi thứ diễn ra trong không khí thân mật cùng bạn bè và gia đình. Hứa Khải cũng dự định tạm gác lại một số dự án để dành thời gian chuẩn bị cho đám cưới. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận muốn kết hợp công việc và cuộc sống gia đình một cách hài hòa, không để danh tiếng ảnh hưởng đến hạnh phúc riêng. Tình yêu giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không phải là tình yêu sét đánh từ những lời đồn, mà là hành trình dài qua những ngày tháng bên nhau, từ bạn diễn ăn ý, trở thành tri kỷ, rồi trở thành một nửa của nhau, từ những ánh mắt đầu tiên trên phim trường, những lần trêu đùa trước ống kính, đến những khoảnh khắc quan tâm âm thầm phía sau hậu trường, tất cả đã xây nên một tình yêu vững chắc, đủ để đi đến khoảnh khắc cầu hôn ngọt ngào hôm nay. Khoảnh khắc Hứa Khải quỳ xuống trước Đàm Tùng Vận không chỉ là một cảnh tượng đơn thuần, mà còn như một bức tranh ngọt ngào khắc sâu vào trái tim của hàng triệu người hâm mộ. Không gian hôm đó được trang trí như một khu vườn nhỏ lung linh, tràn ngập hoa trắng và ánh đèn vàng ấm áp, mọi thứ đều được chuẩn bị kỹ lưỡng, chu đáo, tỉ mỉ, như thể cả thế giới đang lặng im chỉ để lắng nghe một câu hỏi dịu dàng, em sẽ cưới anh chứ? Ngay giây phút ấy, tiếng tim đập của cả hai như hòa vào nhau, gương mặt Đàm Tùng Vận hơi đỏ lên, đôi mắt ánh lên sự bất ngờ, xúc động và hạnh phúc. Cô không nói gì ngay, chỉ khẽ đưa tay lên che miệng vì quá xúc động. Hứa Khải nhìn cô, ánh mắt đầy tin tưởng và tình cảm, ánh mắt mà chỉ cần thoáng qua cũng đủ khiến người đối diện cảm nhận được một tình yêu sâu đậm, không cần hoa mỹ. Xung quanh, ekip quay phim và một vài người bạn thân của cả hai lặng lẽ đứng nhìn, nở nụ cười hạnh phúc, không ít người đã rưng rưng nước mắt vì chứng kiến một câu chuyện đẹp như mơ đang diễn ra trước mắt họ. Với những ai theo dõi cặp đôi từ những ngày đầu hợp tác trên phim trường, đây thực sự là một khoảnh khắc mang ý nghĩa lớn lao. Bước đến gần hơn, Đàm Tùng Vận nhẹ nhàng gật đầu, rồi nói nhỏ đủ để Hứa Khải nghe thấy, em đồng ý, chỉ 4 chữ thôi, nhưng nó như một bản tình ca dịu dàng ngân vang trong đêm. Hứa Khải mỉm cười, nước mắt lấp lánh nơi khóe mắt, ôm lấy cô thật chặt, cái ôm chứa đựng cả yêu thương, sự chờ đợi và lời hứa về một tương lai cùng nhau xây dựng tổ ấm. Truyền thông ngay sau đó như bùng nổ, các trang mạng xã hội tràn ngập hình ảnh, clip và những dòng bình luận chúc phúc. Những người hâm mộ của họ vốn đã yêu thích chemistry ngọt ngào của cặp đôi từ lâu, gần như vỡ òa trong cảm xúc, họ thật sự đến với nhau rồi, đó là câu nói được lặp lại nhiều nhất trên mạng xã hội hôm ấy. Một điểm đáng chú ý là cách Hứa Khải chuẩn bị cho lời cầu hôn này, anh đã đích thân chọn chiếc nhẫn kim cương đính đá đơn giản nhưng vô cùng tinh tế, mang ý nghĩa mãi mãi không rời xa. Anh cũng chọn một địa điểm riêng tư, không quá ồn ào nhưng đủ để chứng minh sự trân trọng đối với người con gái mình yêu. Trong buổi phỏng vấn ngắn sau đó, khi phóng viên hỏi lý do tại sao anh lại chọn thời điểm này để cầu hôn, Hứa Khải chỉ khẽ mỉm cười và đáp, bởi vì tôi không muốn để cô ấy chờ đợi thêm nữa. Tôi muốn nói với cô ấy rằng, tôi đã sẵn sàng cùng em đi đến cuối con đường. Đàm Tùng Vận cũng chia sẻ cảm xúc đầy chân thành, thật ra tôi không hề biết trước điều gì. Anh ấy luôn khiến tôi bất ngờ theo cách rất nhẹ nhàng. Khi anh ấy hỏi câu đó, tôi cảm thấy tim mình như muốn ngừng đập vậy. Tôi chưa từng nghĩ rằng mình sẽ khóc trong khoảnh khắc đó, nhưng đúng là tôi đã khóc vì hạnh phúc. Không chỉ fan Trung Quốc, cộng đồng mạng quốc tế cũng nhanh chóng chia sẻ thông tin này. Các hashtag liên quan đến cặp đôi nhanh chóng leo lên top thịnh hành trên mạng xã hội Weibo, Twitter và Instagram. Nhiều người gọi khoảnh khắc ấy là một câu chuyện cổ tích giữa đời thực. Cư dân mạng còn đào lại những khoảnh khắc ngọt ngào của họ trong các buổi quảng bá phim, hậu trường quay và sự kiện chung. Từng ánh mắt, từng nụ cười của họ dường như đều đã báo hiệu một cái kết ngọt ngào từ lâu. Giờ đây, mọi thứ chỉ đơn giản là tình yêu đó đã được nói ra một cách chính thức và đầy lãng mạn. Đáng chú ý hơn cả là thái độ của hai bên gia đình. Theo một số nguồn tin từ giới truyền thông, bố mẹ của cả hai đều rất ủng hộ mối quan hệ này. Họ đã từng gặp nhau trong một bữa tiệc riêng tư và có ấn tượng tốt về đối phương. Điều này càng khiến cư dân mạng tin rằng đám cưới của cặp đôi sẽ không còn quá xa. Nhiều người hâm mộ đã để lại những bình luận như tôi đã chờ ngày này quá lâu rồi, một cái kết đẹp cho một tình yêu đẹp, mong rằng cả hai sẽ mãi mãi hạnh phúc như hôm nay. Có thể nói, khoảnh khắc Hứa Khải nhẹ nhàng nói, em sẽ cưới anh chứ, không chỉ là một lời cầu hôn, mà còn là dấu mốc khẳng định một hành trình tình yêu dài đầy cảm xúc từ bạn diễn đến bạn đời. Đó là một câu chuyện khiến bao người cảm thấy tin vào tình yêu chân thành. Dù chưa có thông báo chính thức về lễ cưới, nhưng nhiều người đã bắt đầu tưởng tượng về một buổi lễ ngọt ngào, lãng mạn, nơi cô dâu Đàm Tùng Vận xinh đẹp trong chiếc váy trắng, còn chú rể Hứa Khải đứng bên cạnh, ánh mắt chan chứa yêu thương. Nếu nói tình yêu là một bản nhạc thì hôm nay chính là khúc cao trào đẹp nhất trong bản tình ca của họ. Một câu hỏi, một cái gật đầu, một lời hứa, tất cả đã tạo nên khoảnh khắc khiến hàng triệu con tim rung động. Khoảnh khắc Hứa Khải cầu hôn Đàm Tùng Vận đã trở thành biểu tượng tình yêu ngọt ngào trong lòng công chúng. Không cần những điều quá lớn lao, chỉ cần một trái tim thành thật, một ánh mắt dịu dàng, một chiếc nhẫn nhỏ cũng đủ để viết nên một câu chuyện tình đẹp như mơ. Và thế là hành trình mới của họ đã bắt đầu.
không còn là hai ngôi sao trên màn ảnh mà là hai người yêu nhau thật sự, cùng nắm tay bước vào một chương mới của cuộc đời.